Anh em phải tạo cho mình một cái cữ như thế này để nó chặn cái phần trên của cái giấy của cái lớp phủ này lại thì nó sẽ không bị vỡ răm nhá. Anh em lưu ý nhá. Đấy, anh em nhìn này, bởi vì cái lưỡi đưa từ dưới lên. Khi mà có cái cữ, đấy, có cái cữ này nó giữ lại thì cái lớp phim này nó sẽ không bị vỡ răm ra. Và đặc biệt lớp dưới thì dao nó đi từ dưới, cái lưỡi nó đi từ dưới đi lên mà. Lưỡi đi từ dưới đi lên thì nó sẽ không bị vỡ răm. Đây. Cái hướng lực của nó đi như thế này. Thì khi cắt thì là cái lớp giấy này nó sẽ tì vào cái thớ gỗ này, sẽ không bị vỡ. Còn ở trên này thì nó có cái cữ này nó giữ lại. Có cữ này giữ lại như này thì nó sẽ không bị vỡ răm. Còn anh em nếu như không có cữ giấy vỡ ấy, là nó sẽ bị hơi răm một tí. Đấy anh em nhìn này. Ví dụ bây giờ mình không có cái cữ này nhá, mình thử cắt lấy một đường. Nhanh thao tác của em một đường, kéo vào. Rồi, ok, được rồi. Đấy, anh em thấy không? Đây này, anh em lưu ý anh nhìn này. Đấy, thấy không? Nó sẽ vỡ răm như thế này. Đấy, đây là một hiện tượng nhá. Đây là còn lưỡi Nhật đấy nhá. Lưỡi Nhật xịn đấy. Lưỡi Nhật xịn đấy, chứ còn mà lưỡi đều thì còn vỡ nhiều nữa. Đây anh em nhìn lưu ý này. Đấy, khi không có cữ này, khi không cữ là nó sẽ vỡ răm như này. Đấy, nó vỡ răm như này. Và anh em lưu ý là khi cắt cái loại vật liệu này ấy, là anh em phải chọn cái loại dày răng như này. Chọn loại răng dày 57 răng hoặc 60 răng. Còn nếu anh em chọn loại mỏng răng nó vỡ bạo nữa. Anh em nhìn này. Đấy, đây nó vỡ này, nếu không có cữ chặn ở trên nó vỡ này. Đây này, một điểm ở giữa vỡ này. Thấy không? Một điểm đây vỡ này. Nhưng mà ở dưới là không bao giờ vỡ. Anh tin không? Anh lộn dưới lượn lên rồi xem. Đấy anh em thấy không? Ở dưới nó không bao giờ vỡ, bởi vì cái hướng lực của cái lưỡi là nó đi theo chiều này. Đấy, thì là các cái lớp giấy phủ phim này nó sẽ có các cái thớ gỗ này nó giữ lại, không bao giờ mà vỡ được. Còn ở trên là luôn luôn nó vỡ, nếu không có cữ chặn lại. Giờ mới biết ha. Thì giờ nó bể là do cái này. Đúng rồi. Là cái cỡ được cũng quy định. Thì anh bảo cái giấy này nó rất là mỏng đúng không? Đúng rồi. Khi mà tung vào một cái này là có những cái điểm mà đấy là nó vỡ ra, đây nó sẽ bị vỡ răm như này. Tờ lè ha. Một là bắt buộc phải có cữ, hai nữa ấy, là đối với các loại ván sàn anh biết không? Ví dụ như cái chiều sử dụng ấy là chiều nào thì úp cái mặt này xuống dưới. Xài mặt nào là cắt cho nó hướng dưới vậy đó. Cắt nó xuống dưới thì nó sẽ không bị vỡ răm. Đây, mặt dưới nó không bị vỡ. Còn mà cái mặt úp xuống dưới sàn thì lại cho nó lên trên. Còn không là buộc phải giải cữ. Những cái điểm mà người ta cần phải đẹp hai mặt là bắt buộc phải giải cữ.